Kính chào quý khán thính giả của người Việt Channel. Thì bây giờ quý vị đang lắng nghe một cái phiên tòa mà cái người trước mặt quý vị quan tòa là ông Scott McAfee. Thì đây là một cái điều cũng là bất ngờ đối với quý vị là hôm nay có một cái phiên tòa đặc biệt để mà xem xét thử coi rằng bà Powell và ông Chesebro có ngồi chung với nhau trong cái phiên tòa này hay không. Thì quý vị biết là ông Chesebro đó là ông muốn được xét xử nhanh chóng, nhưng mà ông không ngờ rằng bà Powell bây giờ cũng yêu cầu cái điều đó luôn, tức là xét xử nhanh chóng. Có nghĩa là hai người này đã đồng ý ra tòa sớm theo cái luật speedy trial, và ông Chesebro đó thì đã được yêu cầu và đã được chấp nhận là sẽ ra tòa theo lời yêu cầu của bà Willis. Nhưng mà bây giờ tự nhiên bà Powell lại nhảy vào. Đó, tôi cũng muốn được xét xử nhanh chóng, tôi cũng muốn được ra tòa nhanh chóng. Thì bây giờ đó, bởi vì đây là một cái vụ án mà nó liên hệ đến Rico Law, tức là cả một cái tập thể, cho nên bây giờ hai người đều muốn ra tòa sớm hết. Vậy thì có phải là hai người này nên ra tòa cùng một ngày hay không? Thì bởi vì nó là một nhóm chung với nhau, cho nên một người muốn ra tòa nhanh và người thứ hai cũng muốn ra tòa nhanh chóng, thì hai người này phải bị xử chung cùng một ngày, ngồi chung trong một vụ án đó quý vị. Và bây giờ hai bên đang tranh cãi nhau. Chesebro không muốn ngồi chung với Powell, và hiện giờ bên luật sư của ông Chesebro đang tranh cãi là cái vụ án này nó khác. Vụ án của ông này, ông không có làm gì giống như bà Powell. Ông này, ông không có chạy xuống Coffee County để mà làm ba cái thùng phiếu này. Cho nên hai vụ án này nên tách biệt ra, không có nên ngồi chung lại với nhau. Hai người này không nên ngồi chung một cái phiên tòa. Thì bây giờ hai bên đang cãi nhau. Thì tôi sẽ chuyển đạt lại quý vị những gì mà họ nói để mà quý vị có thể chúng ta có thể xem thử coi là họ có đưa đến cái quan tòa sẽ đưa đến cái quyết định gì. Thì cái quyết định nào á thì tốt cho ông Chesebro và quyết định nào sẽ xấu cho ông ta. Thì ông ta muốn ngồi riêng quý vị, ông ta không muốn ngồi chung với bà Powell, bởi vì bà này đã bị mang tiếng là một luật sư khùng, và ngồi chung với bà ta thì sẽ coi như ông ta cũng chung với lại một cái người khùng điên như vậy. Cho nên đó là cái vấn đề tại sao mà ông ta muốn gọi là ngồi riêng một mình, không có ngồi chung với bà Powell. Bây giờ thì tôi xin dịch cho quý vị nghe nha. Thông cảm là tôi cố gắng hết sức của tôi. Are you joining their position that you don't anticipate that being a consideration here? I don't think that there's antagonistic defenses because, as my co-counsel has said, my client doesn't know Mr. Chesebro, has never met him, has never really spoken to him. There's no emails or documents or anything else. Powell cũng muốn ngồi riêng, bởi vì bà không có. Đây là luật sư của bà nói là bà Powell không có biết ông Chesebro là ai hết. Is going to prejudice her in the same way that Mr. Chesebro's lawyer said that evidence about whatever Ms. Powell did would prejudice Mr. Chesebro. Những cái gì mà bà Powell làm là sẽ có tính cách gọi là đem tới cái thành kiến đối cho ông Chesebro. Và để tôi không biết ông luật sư này là của bên nào, như vậy ông luật sư da đen. Lay out a few things that the court has asked the state to be prepared to respond to. Firstly, we will contend that a trial of these 19 co-defendants will take 4 months, and that does not include jury selection.
And it's also ông nói rằng ông này là chắc của bà Fannie Willis. Ông nói là cái phiên tòa sẽ kéo dài ít nhất là 4 tháng, chưa kể là những cái ngày phải tìm kiếm những cái hội thẩm đoàn. There are in excess of 150 witnesses that the state intends to call. Có tới 150 nhân chứng. We contend that we must prove the entire conspiracy against. Chúng tôi cần phải chứng minh nguyên một cái nhóm này là hợp tác với nhau. Each and every one charged. So the court, in the interest of judicial economy, would have to make the decision as to whether or not the court wants to try the same case 19 times. Bây giờ tòa phải quyết định rằng có muốn làm cái vụ án này xảy ra 19 cái vụ án khác nhau hay không. From your filings of last week or from lately? It had. Judge, I just throw out the number for just to give the court the difference in the number of times and the number of man hours it'll take to try the case, once or twice. Well, when you say twice, who's involved in each case? Obviously, the two who have requested severance here. All right, because up to this point, I thought the state's position was all 19 need to go on October 23rd. It is, and that continues to be our position. Okay. And just to clarify that and flesh that out a bit, you're saying that right now you would predict that if it was just a trial of Ms. Powell and Mr. Chesebro, that the state's going to need those same amount of witnesses, those same amount of exhibits, and that same amount of time? Absolutely. Okay. Tức là ông này ông nói rằng nếu mà 19 vụ mà xử khác nhau á, thì 150 nhân chứng phải xuất hiện 19 lần khác nhau. Well, I think we'd have to get you on the Zoom call so you can share a screen. Do you have a link for that? I do not, Judge, but. All right, let's see if we can email you that. Đây là một cái vụ này cũng khá quan trọng cho Chesebro, quý vị. Does the government have a paper copy of the PowerPoint that it can share with council? Yes. Oh, I'm waiting on that email. Thì như tôi lặp lại đó quý vị, là hiện giờ đó thì bà Sidney Powell cũng đòi hỏi là phải có cái phiên tòa xảy ra sớm theo cái luật là speedy trial, và ông Chesebro cũng đồng ý, cũng muốn như vậy. Thì quan tòa đã đồng ý với lại ông Chesebro, và ngày hôm nay thì bên bà Fannie Willis muốn rằng hai người này phải ngồi chung một phiên tòa, sẽ xảy ra vào ngày 23 tháng 10 năm 2023, tức là chỉ còn 2 tháng nữa thôi thì phiên tòa này sẽ diễn ra. Thì hai người này phải ngồi chung nhau, nhưng mà ông Chesebro ông nói ông không muốn ngồi chung với bà Sidney Powell, bởi vì hai người này không có làm cái gì mà gọi chung là họ là hai người và cũng cùng cái âm mưu, không có phạm chung một cái lỗi RICO như là những bị can khác, chẳng hạn như bà Sidney Powell không bao giờ viết, không bao giờ gửi email, không bao giờ liên lạc với ông Chesebro, và cho nên là hai phiên tòa này sẽ phải xét xử khác, không ngồi chung một cái phiên tòa được, và phải là một cái phiên tòa riêng biệt. Thì vừa nãy tôi mới nghe bên bà Fannie Willis mới nói lên rằng trong cái phiên tòa này chúng tôi đòi hỏi phải có 150 nhân chứng, mà bây giờ nếu mà chúng ta cứ đưa ra một cái phiên tòa, mỗi phiên tòa riêng biệt như vậy, thì 150 nhân chứng này sống trả sẽ xuất hiện 119 lần khác nhau cho một phiên tòa, cho nên nó tốn kém rất là nhiều thời gian. Và nếu mà một phiên tòa xử chung 19 người với nhau á, thì nó đã mất cả 4 tháng trời rồi, đã mất cả 4 tháng trời, chưa kể là những cái tháng mà phải lựa bồi thẩm đoàn. Đó, mà cho nên đó là 19 case như vậy mà xử khác nhau như vậy, cái thời gian đó là bao nhiêu? Bây giờ chúng ta đang chờ ông McAfee hỏi cái điều gì. Thì đây là lần đầu tiên quý vị chứng kiến cái hình ảnh trong tòa của ông McAfee,
thì quý vị biết là đang trực tiếp live trên một cái đài truyền hình ở Atlanta, cũng như trực tiếp live trên cái YouTube của ông ta. Thì hình ảnh này quý vị nếu mà quý vị thấy như thế này, mà nếu mà mai mốt này ông Stephen Jones nó quyết định là sẽ không có đưa lên tòa án liên bang, thì quý sẽ thấy bị cáo Trump ngồi giống ở trong cái phòng như thế này cùng với một số người khác chúng ta chưa biết là bao nhiêu. Thì bây giờ trong khi chờ đợi mà cho cái phiên tòa xét xử đó quý vị, thì tôi xin nói cho quý vị biết là cái hành động ông Chesebro muốn cái cuộc xét xử này nhanh chóng, không ai muốn như vậy hết cả quý vị. Không có người nào mà ra tòa ở trong cái nhóm này mà muốn tôi ra liền. Tại vì sao? Bởi nhất mình phải có thời gian để chuẩn bị, mình phải xem được những cái gì, những cái bằng chứng gì đưa ra để chống mình. Nhưng mà Chesebro lại muốn đi ra một mình như vậy, đi ra nhanh lẹ như vậy. Cái lý do rất là đơn giản, vì ông ta không muốn ngồi chung với cái nhóm của Trump. Ông ta muốn cho mình là một người độc lập, một người không có nằm trong cái gọi là RICO, không có âm mưu, không có thông đồng với nhau, không có liên kết với nhau, để mà ông ta có thể dễ dàng đổ hết mọi tội lỗi lên Trump. Và lúc đó không có ai bào chữa, không có luật sư của Trump đứng đó để mà bào chữa. Cho nên đó là cái hành động của ông ta đứng một mình để mà có thể đổ lỗi hơn tất cả cho 18 người kia, và đồng thời để cho chứng tỏ rằng mình là một người không có tội, mình một người không có liên quan tới cái RICO law, có nghĩa là không bị tối thiểu là 5 năm tù nếu bị kết vào cái tội này. Nhưng mà không ngờ, bất ngờ, không biết từ đâu mà bà Sidney Powell lại nhảy vào quý vị, nhảy vào. Mà cái người mà ông Chesebro sợ nhất là bà này, bởi bà này là phải nói là một cái người mà tệ nhất trong tất cả những cái nhóm luật sư của ông Trump, ngoại trừ ông Rudy Giuliani. Thì bà này là một người mà đã ra cái âm mưu là nào là nước ngoài xâm phạm vào cái cuộc bầu cử, nào là cái thùng phiếu Dominion bị coi như là xâm phạm vào trong đó. Bà này là điên khùng, cho nên đến nỗi ông Trump còn nói bà này là có những cái tư tưởng khùng mà quý vị. Và cái lời nói của ông ta đã được đưa ra trong tòa thưa quý vị. Thì bây giờ tôi cũng chưa hỏi rõ là họ đang chờ cái gì, chờ những giấy tờ gì đó để đưa cho quan tòa ông McAfee. Và cái này tôi mới tình cờ đây. Và ông này đang đưa ra một cái luật của tiểu bang Georgia là khi mà hai bị cáo and our case law, we're relying on Collins versus the state, 312 Georgia 727. Three factors to consider are the likelihood of confusion of the evidence in law, the possibility. Ông này đang đưa ra một cái luật là other defendants and the presence or absence of antagonistic defenses. Là ông McAfee nên xem xét lại cái luật của Georgia. Either the mere presence of an antagonistic defense or the possibility that a separate trial will give a defendant acquittal is sufficient to sever. Defendant bears a burden of showing that. Đây là luật sư của ông Trump đây. Không phải luật sư của ông Chesebro thì phải. Là nên nói ông quan tòa nên xét xử cái luật là nó gọi là, tiếng Anh nó gọi là sever, tách ra hai phiên tòa đó. Là cái chữ sever ở đây nó có nghĩa là tách ra. Thì ông này đang bào chữa cho cái vấn đề nên tách ra, bởi vì hai người này không có một cái sự liên hệ gì với nhau cả. Đó thì vì ông kêu ông phán là nên cắt cái phiên tòa này ra, chia ra làm hai phiên tòa. About the vast number of events she had no knowledge of or connection with. Ông này là của bà Powell, thì bà Powell cũng muốn phiên tòa này cắt ra luôn. Turning to case law, Lowry versus the state, 347 Georgia Act 26, a 2018 case. Nothing in Georgia's RICO provisions requires that Lowry, the defendant in that case,
have participated in or even been aware of all the alleged acts of racketeering activity committed in connection with the common enterprise. Ông này ông nói không có cái luật pháp nào của nước cha mà không có quyền cho cái phân phiên tòa này làm đôi, là hai phiên tòa khác nhau. And likewise, the federal courts agree. This is an 11th Circuit case, 1996, United States versus Castro, improving the existence Và ông đưa ra một số những cái thí dụ mà trước đây tòa án Thẩm thứ 11 đã xét xử và đã dùng luật để mà phân cái phiên tòa của một số bị cáo. Và ông đã dẫn chứng rằng ở trong cái phiên tòa phúc thẩm đã cho phép tách ra làm đôi, bởi vì hai người này không có liên hệ gì với nhau, không có liên quan gì với nhau. Anytime a person enters into a conspiracy, they are liable for all of the acts of all of their co-conspirators. Thì ông nói cũng lý luận rằng nếu mà bởi vì hai người này không có liên hệ nhau, không có biết về nhau, thì làm sao mà nói họ là nằm trong cái RICO law được. The evidence is exactly the same. The number of ông này ông nói giờ một phiên tòa hay 19 phiên tòa gì thì cũng phải làm như vậy thôi, phải xử theo đúng luật. Tức là ông đưa ra những cái lý do mà ông Scott, ông thẩm phán Scott cần phải phân cái phiên tòa này ra làm hai cái phiên tòa khác nhau giữa bà Sidney Powell và ông Chesebro. Ông này là luật sư của bà Sidney Powell. Baker versus the state. Severance was properly denied, not a RICO case. Padgett, severance properly denied, not a RICO case. Jones versus the state. Severance was properly denied, also not a RICO case. Zafiro versus United States, federal case. Again, severance was properly denied. Ông cho rằng đó là Sydney và ông Powell không có mà Sydney Powell không phải là nằm trong một cái RICO case, bởi vì nếu mà RICO case là sử dụng, nhưng mà hai người này không biết nhau, không liên hệ với nhau, cho nên không có thể là gọi là họ có thông đồng với nhau, thương lượng với nhau để mà làm những cái việc mờ ám. What the appellate courts found was that at trial, the evidence against one defendant was minimal, almost nothing compared to the evidence against the co-defendants. And so it was just fundamentally unfair that there was all this evidence that applied to one, very little that applied to the other, and the jury may have been confused. Ông nói rằng rất là không công bằng nếu mà chúng ta cứ lấy tất cả những tội của người này rồi đổ lỗi cho người khác luôn là như vậy. Most of them severance properly denied, none of them a RICO case. And the ones where ông đã lặp lại là một lần nữa là tôi yêu cầu tòa xét ra tách ra làm hai, và đây không phải là một cái vụ án RICO mà họ thông đồng với nhau. That was pertinent to the other defendants charged. And of course, conspiracy cases, and more specifically, RICO conspiracy cases are different. Cái trường hợp RICO, vụ án RICO là khác không phải giống như vụ án này. And so the analysis is different. The facts are different and the law is different. Sự việc xảy ra là khác nhau và ngay cả cái luật lệ cũng khác nhau. Georgia Act 788 2005 case. Each actor in a conspiracy is responsible for the overt actions undertaken by all of the other co-conspirators in furtherance of the conspiracy. Willingham versus the state. Georgia Supreme Court case 1995. Thì bây giờ quý vị chỉ nghe ông ta lải nhải về những cái bằng chứng trước đây mà có những phiên tòa đã phân tách cái bị cáo ra làm hai phiên tòa khác nhau thay vì nằm chung trong một phiên tòa. Thì ông ta đưa ra những cái bằng chứng dẫn chứng những cái sự xét xử trước đây đã coi như là đã if the racketeering acts charged are a furtherance of the overarching RICO conspiracy charge. And in our case, the state's theory of the case and as laid out in the indictment, each and every one of those 161 overt acts charged and all of the offenses charged from count 1 to count 41 were all in furtherance of the same overarching RICO conspiracy, which was to unlawfully affect the outcome of the 2020 election in the state of Georgia. Every single one. I understand the other side's argument that, you know, my clients over here in Coffee County, my clients over here
In Wisconsin, Bà wherever, Sydney some off emails. Powell thì ở The problem for them is that Coffee it doesn't County, matter because it's all còn part ông of the same Chesebro thì overarching ở RICO conspiracy. Washington DC, ở những nơi khác nhau, họ không bao giờ nói chuyện với nhau, họ không liên lạc với nhau, thì làm sao mà nói rằng họ là nằm trong cái nhóm mà bị xét xử như một nhóm tội phạm chung với nhau. One thing didn't work, so we move on to the next thing. That thing didn't work, so we move on to the next thing. That thing didn't work, so we move on to the next thing. And that was going on from the first overt act to the last overt act, all part of that same overarching RICO conspiracy. Turning back to the factors that the court needs to look at, and I'm just going to kind of talk about factors 1 and 2, the likelihood of confusion of the evidence in law, the possibility that evidence against one defendant may be considered against the other defendant. Ông nói tiếp rằng là nếu mà dùng một cái bằng chứng này để mà kết tội người kia và dùng bằng chứng kia kết tội người nọ thì cái đó không đúng trong trường hợp của thân chủ của ông. There's no likelihood of confusion about which evidence applies to which defendant or which law applies to which defendant when all of them are alleged. Thì quý vị chỉ nghe ông ta lải nhải tới nhảy lui, cũng còn một cái điều mà ông ta muốn nói là hai người này không có liên hệ gì với nhau, hai người này không có phạm cái RICO law. Cho nên phải bây giờ ông ta đưa ra những cái bằng chứng trong quá khứ, chỉ có như vậy thôi quý vị. And because it's a conspiracy case, Mr. Chesebro is liable for what happened there, and it's admissible evidence. Ông này là luật sư của bà Sydney Powell. Federal court, since any evidentiary spillover, and the court asked about this issue, since any evidentiary spillover is vitiated, where the evidence in all events would have been admissible. Chị Tiên Nguyễn nói hay nha, chị Tiên Nguyễn nó làm luật sư. Rarely, if ever, be required. This is a First Circuit Court of Appeals case, and we submit that as persuasive authority here. Quý vị biết nếu mà họ thua thì họ sẽ lên tòa án phúc thẩm đó. United States versus Diaz, a Second Circuit case. Nó cũng đưa ra tiếp những cái thí dụ khác nữa. Ông này ông lại nhảy hơi lâu quý vị. Involving the Latin Kings. Even when a defendant was implicated in only one of 9 separate murders carried out as part of a pattern of racketeering activity, a joint trial was proper because all of the evidence was. Nó đưa ra một cái vụ án giết người trước đây do 9 người. Nhưng mà cũng khi mà ra tòa thì một số bị cáo cũng vẫn được xét xử ở phiên tòa khác. As well as his or her relationship with the enterprise itself. And I just love this quote because I think it sums it up. Again, it's an 8th Circuit Court of Appeals decision, persuasive authority. Là ông muốn kết luận là như thế này, dựa vào những cái gì mà tòa phúc thẩm trước đây khi mà kháng kiện lên đó thì đã quyết định những gì họ làm đó là cái bằng chứng rõ ràng cho thấy là cái trường hợp này nên được phân ra làm 2 phiên tòa. Đó là cái kết luận của ông ta. Such as an instruction to the jury to separately consider the evidence as to each defendant. Now, again, the state's position is that because this is a conspiracy case, because it's a RICO conspiracy case, that all of the evidence is admissible against all of the defendants. But even if that, even if there were some issue or to be extra cautious, the court could give a limiting instruction. And the state's position is that it would not be limiting instruction after limiting instruction after limiting instruction, because again, all the evidence is admissible against all the defendants. Also, the defendants completely ignore a long line of cases in Georgia that affirm the denial of severance for Georgia RICO Act violations, all decided under these same principles that I've just talked about. First, Chancey versus ông ta cũng nói rằng là ở bên Georgia thì có cái đạo luật là cho phép phân cái phiên tòa ra, phân tách cái phiên tòa ra, nếu không làm như vậy là không tuân theo luật lệ. And those are provided to counsel, and I have copies of those as well for you. So under these principles, the defendants cannot satisfy the first 2 prongs: likelihood of confusion of the evidence in the law, the possibility that evidence against one may be considered against the other, because that's allowable. That's exactly what a RICO conspiracy case is allowed to do. I don't think I need to talk too much about the 3rd prong because of the statements of the other side.
just what Ông ta nói rằng nghe rằng cái Rico lo cũng dù rằng áp dụng Rico lo đi nữa thì cũng vẫn có thể chia cái phiên tòa ra. We don't believe that's the case here. Palmer versus the state, just to point out a few Georgia Supreme Court case where Palmer court highlighted certain situations where there was an antagonistic defense, Barge, Metz, Moore, and again, won't get into those because of where we're at. Ông này ông chỉ lải nhải có bao nhiêu đó thôi nha quý vị, cho nên tôi để cho quý vị nghe, để tôi chờ thử có ông Scott McAfee ông sẽ nói gì và bên bà Penny Willis sẽ nói gì. Strongly disfavors severance in complex conspiracy cases for several reasons. One is judicial economy. There's been arguments on the other side that somehow severing any of these defendants out would be more economical. I'm not quite sure how that works. I think ông ta cũng nói là bây giờ nếu mà phân chia ra thì đỡ tốn tiền, đó là bên của bà Penny Willis nói như vậy. Ông ta thấy cái điều đó nó rất là vô lý. And I want to remind the court that part of this RICO conspiracy involves victims. There were victims in this case that were targeted by members of the enterprise, and their lives were turned upside down. And that's an important part of this case. And having those people come and testify multiple times over and over. Và ông ta viện lý do rằng để làm một cái RICO case, cho nên cái vấn đề mà nhân chứng mà tới mà khai nhiều lần là không có gì sai cả, cần phải để cho họ khai nhiều lần. Đó quý vị. Tức là bên bà Penny Willis nói không lẽ bây giờ 19 case rồi nhân chứng phải tới 19 lần thì ông này nói tới càng nhiều thì càng tốt. Dạ, đây là đạo đức giả đó quý vị. Tới càng nhiều càng tốt để phơi bày những cái tội ác của những cái người làm tội. Thì đây là cũng đang đổ lỗi cho ông Trump đó quý vị. Và tôi có cái tài liệu tối nay rất là hay nha quý vị. Nói về vấn đề này, bây giờ tất cả các bị cáo đang đổ lỗi cho ông Trump. Thì ông này khi mà ông nói cái câu đó đó, tức là ví dụ này là những cái vụ mà người ta ác độc đối xử tệ với người này người nọ mà phá hủy luật pháp á, thì đây là cái tội mà nhân chứng cần phải được nghe nhiều lần, được ra trình bày nhiều lần quý vị. Operate to a defendant's benefit. So even apart, he says, from these tactical considerations, joint trials generally serve the interests of justice by avoiding the scandal and inequity of inconsistent verdicts. Quý vị đừng có mê coi mà quên bấm like nha quý vị, nhớ bấm like. Is an important and legitimate concern. Montgomery versus the state 156, Georgia Act 448, a 1980 case. Nữa ông ta cũng lặp lại những cái bằng chứng trước đây đó quý vị, là những cái phiên tòa trước đây á, là phân ra liệu rằng cái những các bị cáo nằm trong cái luật RICO law nhưng mà vẫn được phép để mà phân cái tòa án ra, cái phiên tòa ra nhiều cái phiên tòa khác nhau. And the 11th Circuit again agrees. United States versus Brown. Nếu mà tôi tắt đi tôi không nghe người ta nói gì á, thưa Nguyễn Đào. Để tôi tắt nhỏ này nha. In handling this complex conspiracy case in one trial, and in that case, it was a 2-month trial. State, as we've represented to you, Judge, believes that this would be at least. Ông này ông lải nhải hoài, quý vị tôi nghe tôi cũng mệt quá. The defendants' state's position have not met their burdens. Ông nói một cái gì cũng giống nhau đó, lập tới lập đuôi. The evidence or law applicable to any defendant because all of the evidence is applicable to all of the defendants. Quý vị mới vào thì tôi xin lặp lại, đây là một cái vụ tranh cãi để xem sự coi cái vụ án của ông Chesebro và bà Powell có nên hợp lại trở thành một ngày và một phiên tòa hai người này ngồi chung. Đó, bây giờ để tôi nghe ông này nói gì. Yes, all right. So we're really supposed to take into consideration the circumstances of the entire case and anything that just might be present in this case. It may not be in others, right? Yes, sir. So I guess some of the things I think we need to think through. Nhiều điều chúng ta phải suy nghĩ cho rõ. To me also, it's more this position that we still need to have all 19 people at the table 47 days from now. And maybe this is something, if you need to tag team in with somebody else on the council, one of the first things I kind of want to talk through is potentially how removal
affects this. Ông đang suy nghĩ rằng còn cái vụ mà sẽ đưa lên tòa án liên bang thì mà ông Steven Joe sắp quyết định nó cũng có ảnh hưởng đến, cho nên ông muốn suy nghĩ cho rõ. Until a decision is made, we can't issue a judgment of conviction here, right? Yes, Judge. Now, no matter how Judge Jones rules, isn't either party going to have the right to appeal that ruling? That is correct, Judge. Our position is that both parties. Bây giờ ông chờ cho ông Steve Jones quyết định. Any idea of how long to weigh in? Nếu mà ông Steve Jones mà quyết định là tách hay không tách gì, hai bên đều có quyền khiếu nại trả lên tòa án phúc thẩm đó quý vị. So if it's a 4-month trial that starts in October, we're potentially sitting at a point where we presented the entire state's case, maybe even the jury has returned a verdict, but we can't enter that judgment of conviction until the 11th Circuit comes to a decision. Is that kind of the scenario we're playing out here? Judge, I think ông đang đặt cái thắc mắc là, và tôi cũng chưa hiểu rõ, tôi không có nghe rõ, là thứ nhất là vấn đề ông Steve Jones quyết định là đưa cái tòa án này lên liên bang hay giữ, đây là một vấn đề quan trọng. Thứ hai nữa là ông nói về cái ngày mà ra tòa đó thì cái nó có ảnh hưởng gì đến cái quyết định này. And by the way, let me add, I know this wasn't something that I highlighted, so if this is something we need to submit for, post-hearing briefing, we can do that, but this is something that I think is a consideration we ought to be taking into mind. Sure, and that may be the best route, Judge. Our kind of position on that is it depends on what the scope of. Ông nói ông phải suy nghĩ cho rõ ràng. He takes the position that he removes everyone, or that he just removes those who may have, some entitlement to removal. Bây giờ đang nói về cái quyết định của ông Steve Jones á, thì cái vấn đề quyết định của ông Steve Jones nó rất là quan trọng, bởi vì nếu mà ông Steve Jones quyết định là sẽ đưa lên tòa án liên bang á, thì có thể cả đám kéo lên luôn đó luôn hay không, thì đương nhiên quý vị biết là họ sẽ kéo lên hết đó. Rồi á, nếu mà hay là một số nhóm ở lại tại tòa án tiểu bang. And we've sworn in a jury and been presenting evidence against. Nếu mà bây giờ mà mình Judge, again, I think for those very complex kind of bây giờ tôi hiểu vấn đề rồi, chúng tôi nói it's not easy, and we've got again less than 2 months to figure this out. So I think to kind of charge ahead without coming to some thoughts on this very soon might be risky. So, and then the other issue here is, bây giờ còn một vấn đề khác. Even if we say that the 3 prongs aren't met, again, just dealing with the logistical issues, the state's case may take 4 months, but voir dire with 19 cái trường hợp có thể là cái phiên tòa sẽ kéo dài 4 tháng. So I don't think saying they're both going to equally be 4 months, no matter how many defendants are involved, would be completely accurate. Is that fair? In terms of who can object, just any particular question that's asked, the sidebars that are requested, just the sheer physical limitations if one attorney gets sick. Is it really so? Can we so confidently say that each trial is going to be exactly 4 months, no matter who's involved? I don't think we can say exactly, but I think it kind of cuts both ways, Judge. Because if we had, for example, 19. Ông McAfee, ông nói là ông này quyết định là phiên tòa 4 tháng, nhưng mà chưa chắc nó xảy ra 4 tháng, có thể luật sư bị bệnh, nó sẽ kéo dài hơn, xong chỉ quyết định như vậy. Để chúng ta thử xem ông quyết định gì, và tôi hiểu được cái câu chuyện này. Ông quan tòa, ông đang có cái vấn đề như thế nào thì, nhưng để coi thử họ nói cái gì đây. With one defendant each, then each of those witnesses would be fully cross-examined 19 times. So there's a give and a take. Some things might take longer, some things would be quicker. So the other thing Chesebro và bà Powell không có mặt hôm nay, không cần phải có mặt. I don't know how many hearings we're going to need to have to sort through all those, but if we compress our timeline to 40-something days, our ability to even be able to really weigh those and think through these issues, again, it just seems a bit unrealistic to think that we can handle all 19 and 40-something days.
That's my initial reaction. Bây giờ đó thì có vấn đề là nếu mà mỗi người đều mà yêu cầu mình làm riêng như vậy á, thì ông làm sao khó mà giải quyết cái vấn đề nó phức tạp như vậy. I think we've already had some counsel indicating they're on trial in other cases in federal court. And if we're just going to be sitting in a position where we're having to consider a continuance motion in 40 days, tức là mà quyết định cái vụ này trong 40 ngày á, thì chắc nó khó thành lắm. Tức là quyết định mà phân chia không phân chia phiên tòa đó. So at this juncture, other defendants have filed their motions for severance, and they may raise those issues. And it would be appropriate for the court to consider all of these issues in making its decision. But for today's purposes, we're here on two defendants. And the issue is, do we pull these two defendants out? Not do we pull, defendant 13 out, or whatever the case may be. So the state's position is until those are raised by those parties, once we ông này bây giờ ông muốn cho ông McAfee cho biết là bây giờ lấy hai người này ra riêng để 17 người kia còn lại. It might be appropriate at this time to consider whether Mr. Chesebro and Ms. Powell proceed alone together. Đối với ông quan tòa, bây giờ ông đang muốn giải quyết cái vấn đề là hai người Chesebro và bà Sydney Powell có ngồi chung với nhau hay không trong phiên tòa hay không. Ông này ông đưa vấn đề đi xa hơn quý vị, là ông muốn rằng là cho biết rằng là bây giờ ông có tách hai người này ra riêng nhóm hay không. Your Honor, I'm not trying to oversimplify this because it is là công tố viên của bà Fannie Willis. Procedurally. However, as to the 19, Your Honor, there can't be a trial of 19 people, and it has nothing to do with the time. It has to do with the fact that two defendants exercised their statutory right to a speedy trial, and 17 other defendants, many of whom's lawyers are here, didn't. And that's our right to do, and that's their right to do. So, with all due respect, Your Honor, I don't even know that there's truly a reason to spend much time. Of course, I can answer any questions, but really much time talking about 19. So really, I think the question here today, to wrap up, is whether it's a trial of State versus Powell and Chesebro, or two trials, one State v. Chesebro, one State v. Powell. All of the cases, and we would like an opportunity since there will be some post. Ông này ông nói không có cần biết gì hết. Bây giờ tôi vấn đề đơn giản là có quyết định. Ngày hôm nay chúng ta quyết định là hai người này ngồi chung hay hai người này ngồi riêng. It's the one that says where there is sufficient evidence of a common scheme or plan to commit a criminal offense, joinder is authorized. Và bây giờ ông đưa ra bằng chứng là hai người này có liên hệ với nhau. That doesn't mean that severance is inappropriate. Those are not the same thing. Just because joinder is authorized does not mean the court shouldn't sever. Let me be clear about something, Your Honor. The state wants this case, and I think it's absolutely clear in the pleadings. The state wants a case against Donald Trump and all these people together. The state wants to make this case about cái tiểu bang là muốn ông Trump và cùng tất cả những người này chung. Ken Chesebro is another one. Ken Chesebro is not a politician. Before 6-7 months ago, he was probably unknown to 99.9999% of the population. Chesebro là một người vô danh. And so now to force him to sit here in a trial where there's evidence of all these other things, it's just not fair. And I'm sorry, Your Honor. They have a slide here. RICO is different. Sure, it's different. I acknowledge that in my opening. But what this slide does not say is that RICO overrides the rules governing fundamental fairness, constitutional and statutory protection that are designed to protect defendants. This Willingham case, and upon information and belief, I believe most of the other cases cited by the government are cases like murder. The Willingham case is a murder case. It's a murder conspiracy case. Certainly the state understands the difference between ông này bây giờ đang phản ngược lại ông kia, tức là ông kia đưa ra những cái bằng chứng gì thì ông ta nói những cái bằng chứng đó vô lý, nó không có liên hệ đến cái việc này. If the court were to take the state's arguments at face value, there would almost never, if ever,
be a RICO case that can ever be severed. And think about what that means. It Đó. means that the Ông state này of ông Georgia lập and the luận various rằng đây là district attorneys throughout đây the là một state cái viết cầu kỳ, can use the cho nên một RICO cái viết statute cầu kỳ á, thì không thể and phân take tách cái 3, phiên 4, tòa 5, ra được. 6, 7 different conspiracies. Phân tách phiên tòa nó khác với lại xử nhanh nha quý vị. With no oversight, Bởi vì hai người đề này muốn xử nhanh cả, they're one. cho nên vì RICO lo, cho nên họ phải ngồi chung với nhau. And quite frankly, Your Honor, Chứ không nghĩa là anh muốn cái phiên tòa xử nhanh, có nghĩa là anh phải tách ra. Ông này ông đang lý luận như I vậy. don't know if it's floors down or up. I think down. That YSL case, I don't know much about it, but I know enough. I've watched it TV, listened to podcasts. It's a common conspiracy. Yeah, there were different Người này, ông kia thì ông lý luận hai người này không biết nhau, không liên lạc với nhau, nhưng mà không. Đây là một cái sự liên hệ chung. Có thể hai người này không liên hệ với nhau, nhưng mà họ liên hệ với người thứ ba, chẳng hạn như tôi nói thêm là chẳng hạn như Rudy Giuliani. Họ không liên hệ với nhau, nhưng mà họ liên hệ chung với Trump, cho nên họ cũng là nằm trong cái RICO case, chứ không phải là họ không biết nhau, họ không nói chuyện với nhau, họ không gửi email cho nhau, có nghĩa là họ không nằm trong cái RICO case. Tất cả những người này đều làm việc cho Trump là Trump. Đó quý vị. Half of the United States took some act towards electing Donald Trump. If that were the only thing that mattered in terms of connecting all these as a common conspiracy, lý luận ông này rất là hay quý vị. of due process. And the last thing I'll say, Your Honor, is I will go back to what we said at the beginning. I think clear here. Ông nói rất rõ ràng. Does not have to last 4 months. Because what the state is assuming is that, let's say Your Honor grants our severance motion and allows us to try our case just Chesebro and then Powell separately. Well, they're saying, well, it's all going to be the same evidence. Not necessarily. Obviously, the time hasn't come to file motions in limine, but we will obviously file motions in limine regarding the admissibility of certain evidence, certain extrinsic evidence of other acts that we don't think are relevant. And we have the other motion to sever the counts. And no one motion, I don't think, Your Honor, should be, they all, obviously, I know the court has to rule on all of them independently. But I would argue, Judge, that you should consider them jointly in terms of figuring out the big picture here. Cuối cùng nói rằng đó là ông yêu cầu tòa nên cho cái hai người này nhập chung vào trong một cái phiên tòa. Bởi vì limiting the evidence just as a logistical, here's the indictment we're going to hand the jury. And I meant all together. So if you combine, let's say Your Honor was to grant that, it would be a significantly pared down indictment. Then, assuming that we're going to file motions in limine that kind of track the same type of arguments, right? The things that I know Your Honor is not going to rule on this until we file it, but you might expect that if Your Honor grants a motion that says, all right, these 50 things in the indictment don't get read to the jury. It's probably a pretty good chance either way that we're also going to file motions in limine to say that evidence of those things that have nothing to do with Mr. Chesebro also can't come in. Your Honor, the bottom line is the state cannot be allowed to call something RICO and the rules. Ông nói là cái điều tối quan trọng đó là khi mà cái tiểu bang đã gọi cái vụ án này là RICO thì không có cái vụ phân chia. Tôi lặp lại, như phân chia khác với lại phiên tòa phải xét xử nhanh. Muốn xét xử nhanh thì tôi cho xét xử nhanh, nhưng mà người nào muốn xét xử nhanh thì phải ngồi chung vào một phiên tòa. Đó là cái RICO law. Mr. Chesebro and Ms. Powell. But the first point I made, I think, remains, and that is Ms. Powell has filed a demand for a speedy trial, much in the same way as Mr. Chesebro. Many of the defendants, as counsel has indicated in the courtroom here today, their lawyers have filed motions to sever. And I don't think any of the case law or anything that the government has cited here today trumps my client's right to a speedy trial. She has asked for a speedy trial. She filed it timely, just like Mr. Chesebro. Therefore, I think, at a minimum, her case is severed. Ông này là của vợ của bà Sidney Powell. Because none of the cases that the government cited point to the idea that all of those considerations trump the statutory rights of my client to a speedy trial. So, we can see what post-briefing comes in about severing Mr.
Chesebro from Ms. Powell, but I don't think there's any dispute at this point that Ms. Powell and Mr. Chesebro are severed from the remaining 17 based on our demands for speedy Thì trial. ông này cũng nói rằng đó hai người này á, là nó khác biệt với lại 17 người kia. Hai người này á, là đặc biệt có thể tách rời ra. Just briefly, just for the purpose of the record, I want to make clear that there is a dispute about severing the 2 from the 17. I think the state's made that clear, so I just want to make sure that that's cleared up for the record. There's some state. And just before we depart, we just ask for it. There is. Rồi bây giờ sắp xong rồi nha quý vị. Of course, no, I think we still have plenty to talk about before Sắp xong rồi tôi sẽ tóm tắt. wrap up for today. So, obviously, I think has been made clear, we're on an expedited timeline with these statutory speedy trial demands, and we are certainly here, ready and willing to provide both defendants that right, and we're planning to make that October 23rd trial date stick. With that in mind, I don't know if we're always going to be able to have the luxury of pre-hearing briefing and post-hearing briefing, and some of these issues may require a little more exploration than others. Ông nói là cái này cần phải có nhiều điều tìm hiểu thêm. When it comes to the question of whether to sever Ms. Powell and Nếu mà phân chia hai người này I ra, certainly agree that there are always guardrails, and that RICO, as indicted, can't just be used to do anything, but it is broadly construed. Those guardrails are found in those 3 factors, and the 3 factors traditionally that we've gone through really don't seem to be at play here. We don't. Hồi hộp nha quý vị. For one, the antagonistic defense issue is conceded. Both parties are going to be claiming they have no idea who the other is, and won't be pointing the fingers at each other. I think the argument that they're charged in 2 separate. Cũng đang lặp lại những gì luật sư của hai bên trình bày á. The idea that there won't be có thể confusion amongst the jurors, and there won't be spillover evidence. So really, the strongest thing that I'm hearing, and I don't think it's invalid, is that it's going to be kind of a matter of inconvenience and potential added expense to have both defendants sit together. And that's certainly true, but there's also other judicial economy aspects to consider, and issues of inconvenience as well. We talk about the jurors. I don't think it's we can take for granted that these would both be 2 equally. Ông đang nói về những cái trở ngại của cái phiên tòa mà chia ra làm 2 đó. With multiple defendants, and I think we need to take into account the fact that one docket goes entirely on hold while this case is going. And instead of it being, if we're purely considering aspects of judicial economy, which to me was really the only valid argument here, I think taking up 2 dockets and for a period of 4 months also weighs into that, as well as. Nói rằng là 2 cái vụ án này mà khác nhau mà xử trong 4 tháng thì cái chuyện đó khó. So based on what's been presented today, I'm not finding the severance from Mr. Chesebro or Powell is necessary to achieve a fair determination of the guilt or innocence for either defendant in this case. Oh. My God. So I'll deny Mr. Chesebro's motion to sever from Ms. Powell. I'll deny in part Ms. Powell's motion to sever from Mr. Chesebro. Ông không chấp nhận quý vị. Order for Ms. Powell mirroring that Mr. Chesebro with the. Tôi phải nghe cho rõ nha. It sounds like the state is still sticking to the position that all these defendants should remain, and they want to address some of these removal issues. I'm willing to hear that. I remain very skeptical, but we can. I'm willing to hear what you have to say on it. And so, but again, because we're on a limited time frame, I don't think we have the luxury of waiting. So, how long do you think the state needs to respond to that issue? Chưa quý vị. I don't think we can do that. There's going to be motions deadlines for the other defendants, and we need to get scheduling orders entered. Để tôi nghe kỹ nha. That's fine. I did deny. Understood. 10 days? Well, I think the 10-day mark from today. Chứ ông chưa quyết định. Again, I'm setting the indicator that folks are going to have more than 10 days to file their standard post-arraignment motions. Let's see if we can have that by Tuesday of next week. Again, this is limited to how you think logistically we could possibly keep these defendants together, and I think we can limit that to 10 pages.
And if anyone else wants to respond, they can to that issue. But Mr. Griffin. Yes, Your Honor. This is, if you're still going on this issue, I did have a quick other issue, just if you have your attention to bring it up. We do have a pending motion to talk to the grand jurors. Right. Let me get to that. Okay. So again, knowing that Mr. Chesebro and Ms. Powell are hurtling forward and the motions are going to keep coming in, I don't think it makes sense to just have these all pile up. So we would pretty much maybe just keep having these weekly sessions together and handle them one at a time. So to that end, I believe we're starting another trial next week. I think it's a murder trial we're doing next week, but looking at Thursday or Friday of next week, how's everyone's availability? I only saw motions from Mr. Chesebro, so I guess the question's only directed towards Mr. Grubman and Mr. Aurora. I'm looking at Thursday or Friday morning. We're here whenever the court instructs us. Got it. Tôi Friday morning, I've got to do it. Not Thursday morning, Thursday afternoon. You know, depending on the motion. Well, so far you've got, I believe it's the two related to the grand jury, and then you have one more related to the supremacy clause. We've got two more coming for today. Maybe we limit it, since the grand jury issue is something that might take more time to flesh out if it's granted. Maybe we limit it to those two for next week, and we can save the constitutional arguments for another day. Can we still do that Thursday morning though? Assuming it's just those two related to the grand jury. That's the plan. Yeah. tôi đang kiểm chứng lại coi ổng có phải là ổng nói rằng là. And then Mr. Rafferty, if you want to jump on board and adopt them, we can obviously work in. Clarification, briefing from the state by Tuesday, is that going to be on the question of whether it's going to be a trial of 19 or a trial of 2? That's right. Tôi đang nghe tôi bị mất cái chỗ đó. Tôi tưởng là ông nói rằng là quyết định là phải chia cái phiên tòa, giữ cái phiên tòa lại là một. Anything else we should address since we're all here together? Sir, yes, sir. Cái chỗ này bậy bạ quá. In the issues and the arguments that the government makes about whether it's a trial of 19 or a trial of 2. So in other words, response to that. I think that would be fine. I think some already have. I think folks have already been submitting severance motions saying that they're not ready, that there are conflicts. And so, that might very well suffice. But certainly I'm not going to foreclose that opportunity if they want to be heard in more detail. So we'll send out an email to everyone indicating as much. And related to then Thursday, we potentially have some discussion of that, which is going to have that grievance. We can. Again, I think by then I'm hoping to have already ruled and issued some scheduling orders because we need to get that clarity so we can focus on what lies ahead. Anything else? Okay. Anything from the state? All right. Thank you all. See you next week. Có nghĩa là có thể là ổng tôi không hiểu rõ được cái phần này nha quý vị chờ thử coi. Tôi đang kiếm tin tức có thử là cái phút chót ông ta nói rằng là mình sẽ họp lại trong 10 ngày nữa để quyết định sau khi hai bên đưa ra lý do, hay là ông ta đã nói là nhất định là phiên tòa này không có chia ra làm đôi. Bây giờ tôi đang chờ những cái update lên để xác nhận trước khi chúng ta chia tay nha quý vị, chịu khó nha. Chúng ta sẽ có cái tin tức này liền cái khác. Tôi phải kiểm chứng lại cho rõ ràng. Tôi nghĩ rằng tôi nghe đó quý vị, tôi nghe là nhưng mà tôi không biết, bởi vì tôi nghe ông nói là bây giờ cái phiên tòa này sẽ không phân chia, nhưng mà rồi sau đó tôi nghe là sẽ họp lại, cho nên không, lúc đó không có bị phân tâm quá, không có nghe rõ. Nhưng mà quý vị chờ tôi chừng vài phút nữa thì tin tức nó sẽ cho chúng ta biết là cái việc gì sẽ xảy ra nha quý vị. Để tôi coi.
chưa có một cái tin tức nào update. Để tôi coi, quý vị chờ chút nha. Thì là sao giờ này chưa tin tức chưa lên đã. Tôi rất tiếc hồi nãy tôi không có nghe rõ ông ta nói là nhất định không có phân chia phiên tòa. Tôi nghe như vậy nhưng mà sau tôi lại nghe ông ta nói là họp lại 10 ngày nữa đó quý vị. Cho nên bây giờ chúng ta đang chờ, tôi đang chờ thử những cái tin tức mới nhất. Nó sẽ nói rõ, xác định rõ là bà Powell với lại ông Chesebro có ngồi chung một phiên tòa không. Chúng ta mong đợi rằng hai người này sẽ ngồi chung một phiên tòa nha quý vị. Bởi vì nó làm như vậy đó thì nó sẽ làm cho những cái người khác không có cái ý định là ok mình cứ tách rời ra, kéo dài ra để phá hoại, để làm cho cái phiên tòa nó bị trì hoãn. Thật ra cái quyết định của ông McAfee nó vô cùng quan trọng quý vị. Bởi vì nếu mà quyết định rằng hai cái phiên tòa này mà tách ra như vậy thì những cái đồng phạm kia họ cũng yêu cầu như vậy, thì cuối cùng là gì? Là chúng ta sẽ có một phiên tòa kéo dài rất là lâu. Và thêm vào đó nữa thì chúng ta muốn là những cái nhân chứng ngồi chung với nhau như vậy, xin lỗi, những cái bị cáo ngồi chung như vậy để mà bắt đầu lên án Trump, thì lúc đó cái bồi thẩm đoàn đó họ mới thấy cái tầm gọi là nguy hiểm của Trump, hay là cái âm mưu của Trump nó là như thế nào. Vâng, đáng lẽ giờ này phải có tin tức rồi, cho nên quý vị kiên nhẫn chờ tôi một chút xíu nha. Tôi cũng vẫn chưa. Quý vị, phiên tòa này là diễn ra ngày 23 tây tháng 10 mà bây giờ là 6 tây tháng 9 rồi. Chưa đầy, chỉ cần là hơn một tháng rưỡi nữa thôi quý vị. Cho nên nó phải nói là nó sắp xảy ra rồi, cho nên những cái quyết định này nó cần phải diễn ra. Cho nên tôi cần phải biết rằng ông đã quyết định cái gì. Mà tôi đang nằm ở trên quý chúng ta phải chờ một chút nha. Quý vị nào có tin tức gì thì cho tôi biết nha, thì tôi sẽ tức là có thể. Vâng, tôi sẽ đọc tin tức quý vị. Tôi không biết là ông nói rằng là phiên tòa đã quyết định là phân chia ra, nhưng mà sau đó ông nói là 10 ngày họp lại. Thì 10 ngày đó có nghĩa là họp lại để mà ông giải quyết hay sao? Tại vì nếu mà giải quyết như vậy đó, thì quý vị chỉ còn đâu có bao nhiêu ngày nữa là tới phiên tòa rồi. Hay là ông gọi họp lại để mà coi như là phản đối cái đề nghị của ông? Tôi cũng nghe họp lại đó quý vị, nhưng mà họp lại để làm gì là tôi không biết nha. Cho nên quý vị chờ đi, tôi phải xác nhận cái điều này trước khi mà chúng ta chia tay. Không biết họp lại với mục đích gì. Họp lại có nghĩa là để tiếp tục bàn cãi cái vấn đề này hay không, hay là họp lại để mà coi như là cho phiên tòa nó bắt đầu đó quý vị, để mà điều trần, để mà họp lại trước khi phiên tòa nó xảy ra. Cho nên chúng ta không có biết rõ. Và bây giờ thì tôi vẫn tiếp tục đi lên trên mạng để kiếm những bài báo họ viết cái điều này cho nó rõ ràng hơn. Quý vị kiên nhẫn một chút xíu nha. Và hiện giờ thì tôi nằm ở trên live của CNN mà cũng không thấy họ đưa cái điều gì ra hết quý vị. Có lẽ chỉ vài phút nữa thôi, bắt buộc là họ phải có bắt buộc là họ phải nghe rõ. Và tôi cũng đang ở trên tờ New York Times mà cũng không thấy. Để coi, để xem nha quý vị.
bây giờ thì hình như CNN đang update. Và cái điều mà mọi người mong muốn đó là hai người này phải ngồi chung. Tôi lặp lại nha, hai người này mà ngồi riêng á thì tất cả những người kia sẽ xin ngồi riêng. Và xin ngồi riêng như vậy đó thì một cái phiên tòa, ông công tố viên ông có nói đó là một cái phiên tòa như vậy đó nó sẽ kéo dài 19 người mà ngồi chung với nhau đó, thì nó sẽ kéo dài 14 tháng. Xin lỗi, kéo dài 4 tháng. Chưa kể là phải có một thời gian để lựa chọn bồi thẩm đoàn. Cho nên đó là 19 người đó quý vị. Nếu mà tách rời ra như vậy đó, 19 trường hợp khác nhau chẳng hạn, thì nó sẽ dẫn đến 19 phiên tòa khác nhau và những nhân chứng phải xuất hiện 19 lần. Và họ có tới 150 nhân chứng. Cho nên không thể ngồi riêng với nhau được. Và tôi thoáng nghe qua đó thì tôi nghe là ông judge ông nói đó là ông quyết định là giữ cái phiên tòa là chung với nhau. Nhưng mà sau đó tôi nghe hợp lại 10 ngày mà lúc đó tôi không nghe rõ, cho nên tôi bị lẫn lộn ở đây. Quý vị kiên nhẫn chờ nha, bởi vì cái tin tức này chắc chắn nó sẽ được đưa ra bất cứ giây phút nào quý vị. Chẳng lẽ báo chí chậm hơn tôi nữa hay sao đây quý vị? Nếu mà tôi ở phiên tòa thì tôi có thể nói rõ ràng quý vị. Đây để coi nha. Thì nếu mà quý vị chưa nghe cuộc tranh cãi đó thì nó cũng không có gì quan trọng cả quý vị. Hai bên gọi như là bên bà Powell cũng như bên ông Chesebro muốn tách ra, nhưng mà bên của ông bà Wallace thì muốn làm chung một phiên tòa. Họ lập luận dùng ra những cái bằng chứng, những cái lý lẽ khác nhau mà nó cũng không quan trọng gì lắm. Và bây giờ thì tôi cũng chưa đây quý vị, có đây rồi. Chúng chưa có quyết định. Là ông McAfee ông nói đó là nếu mà phiên tòa này á mà xảy ra hồi tháng 10 đó, ông McAfee ông nói nha, mà chung tất cả 19 người đó mà xảy ra tháng 10 thì cái điều này nó không có thực tế. Và để mà trong 40 ngày, cả 19 người mà trong 40 ngày đó, thì cái điều này không thực tế. Và ông còn nói như thế này quý vị, là bây giờ đó khi mà ông Steve Jones đó, ông quyết định rằng, cái này quan trọng như vậy, khi mà ông Steve Jones đó, ông quyết định rằng là đưa cái tòa lên tòa án liên bang chẳng hạn, thì cái điều này nó sẽ mất cả tháng trời để mà cái tòa án phúc thẩm 11 đó họ quyết định bên nào thắng bên nào thua. Tôi lặp lại ở đây, có nghĩa là Mark Meadows đã đòi hỏi là phiên tòa sẽ đưa lên tòa án liên bang. Và nếu mà ông Stephen Jones đó, mà nhất định nói rằng là tôi nói đúng quý vị, tôi nghe đúng. Tôi nghe đúng rồi quý vị. Tôi có tin tức rồi nha, để tôi gửi đến quý vị. Tức là lỗ tai tôi cũng không đến nỗi tệ lắm quý vị. Tôi đang sợ tôi nghe lộn. Bây giờ tôi nghe rõ nha. Đây quý vị, tin tức update từ CNN.
là ông quan tòa đã quyết định rằng Chesebro và bà Sidney Powell sẽ ngồi chung một phiên tòa, quý vị. Thành ra tôi nghe không bao giờ đúng không? Tôi tưới ra nãy giờ tôi lo lắng là tôi nghe lộn, nhưng mà rõ ràng ông có nói câu đó quý vị. Nhưng mà cái họp lại 10 ngày á là một cái vấn đề khác, để tôi khởi thử vấn đề gì nha, chỉ cho quý vị hiểu luôn. Không, tôi chỉ có như vậy thôi, vì cái bình tin này nó rất là ngắn. Ông nói như thế này, ông nói nguyên văn là dựa vào những gì mà tôi đã được hai bên đưa ra thì tôi không thấy ra được rằng là cái sự phân chia cái phiên tòa của ông Chesebro hay là bà Powell thì cần thiết để mà định được rằng người nào có tội hay là vô tội cho cả hai bị cáo. Ông kết luận như vậy. Cho nên ông mới quyết định rằng hai phiên tòa này sẽ kết lại một. Thì đây là một cái tin mừng nha quý vị. Thì bây giờ tôi xin kết luận cái buổi nói chuyện hay là cái buổi gọi là điều trần của chúng ta ngày hôm nay. Thì như thế này quý vị, là coi như rằng cái điều mà Chesebro muốn làm, có cái âm mưu làm là tôi ngồi riêng một mình tôi là anh hùng, tôi không có liên hệ gì tới Donald Trump và cái bà Sidney khùng này. Thì bà Sidney khùng này lại nhảy vào là nói rằng tôi cũng muốn được xét xử sớm. Quý vị, thành ra cuối cùng là bây giờ hai người này muốn hai phiên tòa khác nhau. Luật sư có đưa ra quá nhiều bằng chứng, nhưng mà cuối cùng chuyện này không thể thành tựu được, và cuối cùng là hai người này sẽ ngồi chung. Thì hai này ngồi chung nó có cái lợi gì thưa quý vị? Cái lợi quan trọng nhất là Chesebro không có cái âm mưu rằng mình ngồi đó một mình bảo vệ mình sẽ nói xấu Trump để mình tự bảo vệ mình, mà hai người này sẽ liên kết với nhau, hai người này sẽ là hai người đồng phạm. Đó là thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái quan trọng nhất quý vị, cái quan trọng nhất là 19 bị cáo kia không có 17 bị cáo còn lại kể cả Trump trong đó không có sẽ yêu cầu nữa là tôi muốn phiên tòa nhanh, cho nên giờ tôi phải xử tôi riêng nữa, tức là thành 3 phiên tòa, rồi người thứ tư là 4 phiên tòa, rồi tới cuối cùng Trump là 19 phiên tòa. Đó là cái điều quan trọng nhất. Thì cái này nó sẽ kéo dài mấy năm trời luôn. Thành ra cái quyết định của ông McAfee là một quyết định vừa sáng suốt vừa minh bạch rõ ràng để ngăn chặn Trump và những cái đồng phạm của ông ta muốn trì hoãn cái phiên tòa. Quý vị, một điều rất là quan trọng mà tôi muốn cho quý vị biết nếu mà tách ra nhiều phiên tòa đó quý vị, thì hay là tách ra những nhóm nhỏ với nhau thì nó không có lợi đâu. Bởi vì ngồi chung như vậy thì mới thấy được Trump là tên đầu đảng đó quý vị. Bởi vì những người kia, tối nay tôi gửi đến quý vị một cái bài phân tích rất hay, bởi vì những người kia sẽ chăm chú vào Trump là cái tên có tội, Trump suốt tôi làm. Đó, thành ra ngồi chung như vậy, một nhóm càng đông càng tốt nha quý vị. Chứ còn tách là nhóm nhỏ thì những người kia, những cái người bồi thẩm đoàn họ sẽ không thấy cả chục người nói ông là người như vậy, là 10 mấy người nói như vậy, đúng không quý vị? Đó, tôi mong quý vị hiểu cái điểm quan trọng là chỗ đó. Một phiên tòa mà đông những cái tên gọi là cái tên trùm xỏ, Trump ngồi trên, những người ở dưới bắt đầu bám vào Trump, lật đổ Trump, là Trump chỉ có chết thôi. Cho nên đây là một cái điều tốt đó quý vị. Ít nhất trong một phiên tòa Trump phải ngồi chung với một số người, và điều này chắc chắn nó sẽ xảy ra quý vị sau khi cái phiên tòa ngày hôm nay xác xử rằng Chesebro và bà Sidney Powell phải ngồi gần với nhau trong một phiên tòa. Tôi xin cảm ơn quý vị rất nhiều nha, và xin chúc quý vị, tối nay tôi có một chương trình 9 giờ, đây này nó bất ngờ xảy ra cho nên tôi cũng chưa có biết trước quý vị, cho nên có tới đâu thì chia sẻ tới đó. Quý vị đừng quên bấm like và subscribe nếu quý vị mới vào lần đầu tiên. Chúng ta đang từ từ bước lên 17.000 nha quý vị, từ 13.000
Và tới 14, 15, 16 là nhờ cái sung sức đóng góp của quý vị, hưởng ứng bằng cách bấm like, bằng cách subscribe, bằng cách chia sẻ với bạn bè, người Việt channel, tin tức trung thực. Và nhất là chúng tôi đang làm cái việc mà quý vị đang muốn, đó là bảo vệ dân chủ, không nói xạo, không nói láo, không đưa những cái tin đồn bậy bạ. Thì như tôi nói vì hồi nãy tôi rất là đo, bởi vì tôi không biết tôi có nói lộn hay không, nhưng mà tôi không có nói lộn. Đó là Chesebro và Powell đã phải ngồi chung với nhau trong phiên tòa. Đây là một điều Chesebro rất là nhục nhã, phải ngồi chung với một người mà bị ông Trump đuổi bởi vì ông cho bà này là người khùng, quý vị. Vâng, cảm ơn, xin bấm like và xin hẹn gặp lại quý vị tối nay, một chương trình rất là hay nha quý vị. Và tôi đã đặt một cái câu hỏi trong cái chương trình đó. Nếu quý vị vào trong đó thì quý vị trả lời câu hỏi là liệu ông Rudy Giuliani có phản Trump hay không. Mark Meadows, tối nay trong chương trình của tôi sẽ vạch cho quý vị thấy là Mark Meadows đã phản Trump rồi. Và bây giờ chỉ cần có Rudy Giuliani phản Trump là xong quý vị, là Trump bị kết án. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều nha.